Sao? Không đi tiếp đi. Đi tí đã mỏi à? Mọi hôm trâu thế mà. Mệt rồi đúng không? Rồi. Đi theo tôi. Đi. Đi. Đấy, anh em đi uống bia. Nào, thôi, uống đi. Thất tình lần sau cứ đến thẳng quán bia, lẹo đẽo theo ông mệt lắm. Thất tình là như thế này ông ạ? Giờ tôi mới biết. Mới có lần đầu, còn nhiều. Cứ xóa đi. Lần đầu mà, lấy kinh nghiệm lần sau. Ai mà chẳng có lúc thất tình. Ừ, có trách thì tôi yêu đơn phương không ạ? Hoang tưởng yêu đương xa xỉ. Khi yêu đứa nào chả thế, đầu óc có bình thường quái đâu. Ông còn nhẹ chán. Okay. Uống đi. Anh em giỏi nhỉ? Đi uống bia mà chả gọi anh em gì cả. Ông ngồi xuống ạ. Em ơi, cho anh một bia. Sao mày trong mặt buồn này? Nhìn những mắt sổ gạo ấy. Bị sao ấy? Lo thất tình. Thế lo ăn mắt của ông cái gì à? Thôi, uống đi. Hôm nay tôi mời. Uống đi. Đời không có đứa này thì có đứa khác. Thiếu đi, vô. Ơ, ông uống ít thôi. Ông định uống say luôn à? Tôi phải uống không ạ? Phải vượt qua giới hạn của bản thân. Đúng, phải phá bỏ giới hạn của bản thân. Uống đi. Thôi nào, dậy đi các ông ơi. Ơ, sao ông gục hết này? Sao ông bảo mời sao lại say này? Ông ơi, dậy đi. Dậy đi ông ơi, dậy đi ông ơi. Rồi đi ông ơi. Thôi, đến chán cái cảnh thất tình.